Món ếch đồng xào sả, nghệ, hành tây là một đặc sản đậm đà hương vị, hấp dẫn người ăn bởi sự kết hợp hài hòa của các nguyên liệu dân dã nhưng tinh tế. Đây là món ăn thích hợp để giới thiệu với bạn bè, không chỉ bởi hương vị thơm ngon mà còn bởi tính truyền thống của nó. Món ăn này mang đậm hương vị quê hương, gợi nhớ đến những bữa cơm gia đình ấm cúng, nơi mà sự mộc mạc và tình thân luôn hiện hữu. Chuẩn bị nguyên liệu: 500g thịt ếch đồng đã làm sạch, rửa sạch bằng nước muối loãng và chanh để ráo. Dùng kéo cắt hai đùi, gõ lưng ếch cho mềm xương rồi cắt đôi. Sau đó ướp ít tỏi, một chút muối, tiêu và nước mắm. 150g sả bào, 3 củ hành tây nhỏ bóc vỏ, rửa sạch và cắt muối câu. 1/4 ớt Aleppo cắt nhỏ, 2 củ hành tím cắt mỏng, 3 tép tỏi băm nhuyễn, 1 muỗng bột nghệ, dầu olive, nước mắm, tiêu đen, muối hồng, đường nâu và gia vị khác theo khẩu vị gia đình. Sau ếch, đun nóng dầu ăn trong chảo, cho tỏi, sả và hành tím vào phi thơm. Tiếp theo, cho thịt ếch vào xào cho săn lại. Nêm nếm thêm một ít muối, nước mắm và đường cho vừa ăn nếu cần. Khi thịt ếch đã săn, thêm nghệ vào đảo đều cho thịt ếch ngấm đều màu và hương vị. Sau đó, cho hành tây và ớt Aleppo vào xào nhanh tay khoảng 2 phút để hành tây giữ được độ giòn. Nếu thích cay, có thể thêm ớt băm vào lúc này. Thơm phức rồi, tắt bếp thôi. Thế là ta đã hoàn thành món ếch đồng xào sả nghệ hành tây. Thưởng thức: múc ếch đồng ra đĩa, rắc tí tiêu đen để tăng thêm hương vị. Món ếch đồng xào sả nghệ hành tây ngon nhất khi dùng nóng. Ăn kèm với cơm trắng hoặc bún tươi, đảm bảo các bạn sẽ phải qua trước hương vị thơm ngon và đậm đà của món ăn này. Món ăn này không chỉ ngon miệng mà còn bổ dưỡng, giàu đạm và các khoáng chất. Chúc các bạn thưởng thức món ăn thật ngon miệng và có những khoảnh khắc cười sảng khoái bên nhau. Món ăn này không chỉ là một bữa ăn, mà còn là một bản hòa tấu của hương vị và cảm xúc, mang đến cho bạn và người thân yêu những phút giây thật lãng mạn. Hẹn gặp lại ở những món ngon khác nhé!